Thập chủng ảnh pháp là một thực thức kế thừa được lưu truyền trong gia tộc Genin bằng cách sử dụng bóng làm trung gian. Thực thức này cho phép người sử dụng triệu hồi 10 thức thần khác nhau, bao gồm: 1. Ngọc Phuyển là một cặp thức thần sói song sinh, gồm một con màu trắng và một con màu đen. Cả hai đều có 3 dấu chấm trên trán với màu sắc đối lập, lần lượt giống với biểu tượng của đạo Phản Ngọc và Túc Ngọc. Ngọc Phuyển là thức thần đầu tiên mà người thi triển nhận được khi kế thừa thập chủng ảnh. Chúng được triệu hồi bằng cách tạo ra một thủ ấn hình bóng mang hình dạng đầu sói, nhằm từ đó triệu hồi hai con sói sinh đôi. Họ cũng có thể chọn triệu hồi một con thay vì cả hai. Megumi sử dụng Ngọc Phuyển để đánh bại những chú linh yếu hơn bằng khả năng tấn công của chúng. Ngoài ra, chúng cũng hữu ích trong việc theo dấu bằng mùi, cũng như có thể cảnh báo Megumi về những chú linh xuất hiện hoặc dẫn cậu đến mục tiêu cụ thể. Bạch Phuyển đã bị giết bởi chị ký chủ trong nhiệm vụ tại trung tâm cải tạo, khiến nó không bao giờ được triệu hồi lại nữa. Sau đó, khi Megumi chiến đấu chống lại Hanami, sức mạnh của Bạch Phuyển đã chết được truyền lại cho bản thể song sinh màu đen của nó để trở thành Ngọc Phuyển hồn, mang lại cho Hoắc Phuyển đủ sức mạnh để gây sát thương cho các chú linh đặc cấp. Sau khi chiếm đoạt cơ thể của Megumi, Sukuna đã triệu hồi Ngọc Phuyển mà không thực hiện hóa hoàn toàn hình thái của nó, nhằm mở rộng phạm vi tấn công, đồng thời ngăn chặn việc bị tiêu diệt hoàn toàn. Nhược điểm chính là nó không thể hoạt động độc lập khỏi bóng của Sukuna. Là một hậu duệ của tộc Genin, Yuka Okatsu đã kế thừa thập chủng ảnh pháp. Do sự hủy diệt của gia tộc từ nhiều thập kỷ trước và bị xóa tên khỏi tam đại gia tộc, thực thức này đã bị gia tộc Gojo, nơi Yuka sinh ra, coi là cấm kỵ. Vì vậy, cô bị cấm triệu hồi hoàn toàn bất kỳ thức thần nào và chỉ được phép sử dụng năng lực của chúng. Trong khi chiến đấu với một chú thuật sư buôn người, Yuka đã sử dụng năng lực của Ngọc Phuyển để tạo ra cẩu ngạc chảo thương, giúp tay của cô được bao bọc bởi chú lực sắc bén và móng tay mọc dài, nhọn, gợi nhớ đến hàm răng của thức thần. Nhờ nó mà Yuka có thể sử dụng yểu nịnh, tấn công mục tiêu theo chuyển động vặn sắn với lực cực lớn bằng hai tay, có khả năng khiến mục tiêu bất tỉnh ngay lập tức. 2. Dạ điểu có hình dạng giống với chim cú với bộ lông màu cam, cùng với chiếc mặt nạ đầu lông màu trắng ở trên đầu. Nó có đôi cánh lớn, hai bộ móng vuốt và hàm răng giống con người. Khi được triệu hồi bởi Sukuna sau khi hắn chiếm hữu cơ thể của Megumi, dạ điểu có kích thước khổng lồ, đủ lớn để đậu trên đỉnh một tòa nhà chọc trời. Khuôn mặt của nó lớn hơn nhiều và có vẻ ngoài giống con người hơn. Nó cũng sở hữu hai cánh tay, một chiếc đuôi giống rắn. Thủ ấn cần thiết để triệu hồi dạ điểu được hình thành khi người dùng đan hai tay vào nhau để tạo hình dạng của một đôi cánh. Dạ điểu là một thức thần linh hoạt, phần lớn nhờ vào khả năng cơ động cao từ việc bay lượn. Nó có thể khảo sát các khu vực rộng lớn, hoạt động tốt như một loại hỗ trợ và phối hợp ăn ý với nhiều thức thần khác của Megumi. Về mặt tấn công, dạ điểu được trang bị đôi cánh điện với khả năng giải phóng dòng điện màu tím làm chọn đối thủ khi va chạm. Khả năng bay cho phép nó nhắm mục tiêu vào kẻ thù của Megumi cả trên mặt đất và trên không. Nhìn chung trong tay Megumi, dạ điểu chủ yếu đóng vai trò giúp cậu di chuyển trên không. Ngay sau khi chiếm giữ cơ thể của Megumi, Sukuna đã triệu hồi dạ điểu để đẩy lùi Maki và Fumihiko. Phiên bản giả điểu của Sukuna lớn hơn và mạnh hơn rất nhiều so với của Megumi. Nó đã trút xuống một trận lôi đình khắp lãnh địa số 1 Tokyo. Các thực thức liên quan bao gồm bất chi tĩnh để, kết hợp dạ điểu và hà mô để tạo ra những con cóc có cánh. Chúng yếu hơn những thức thần nguyên bản, nhưng có thể bị tiêu diệt mà không bị mất vĩnh viễn. Thứ hai là dạ điểu, hồng khảm hợp thú ngạc thổ, là một phiên bản dạng người được cải tiến của thức thần dạ điểu, kế thừa sức mạnh của đại xà, viên lộc và hổ tán. Đây là một thức thần hùng mạnh, cao lớn, có thể tạo ra điện và tái tạo bằng phản chuyển thuật thức. 3. Hà mô là một con cóc có kích thước bằng con người với các ký hiệu xung quanh mắt và một biểu tượng trên bụng. Người thi triển có thể triệu hồi thức thần này với thập chủng ảnh bằng cách sử dụng bàn tay và ngón tay để tạo thành hình bóng của một con cóc. Hà mô chủ yếu là một loại thức thần hỗ trợ. Điểm mạnh nhất của nó chính là chiếc lưỡi linh hoạt. Megumi đã tận dụng lưỡi của Hà mô để nhanh chóng kéo cơ thể của Nobara khỏi nguy hiểm. Nó cũng đưa Nobara đang ở trong miệng của nó đến nơi an toàn. Trong chiến đấu, lưỡi của nó có thể chói kẻ thù và thậm chí có thể vong vật với lực rất lớn. 4. Đại xà. Đại xà là một con rắn trắng khổng lồ với phần dưới màu vàng rám nắng. Giống như hầu hết thập chủng ảnh khác, con rắn này có những mảng đen trên khắp cơ thể, bao gồm cả một biểu tượng trên trán. Biểu tượng này giống với sinh ngọc. Bằng cách đan tay tạo ra hình bóng của đầu rắn, người thi triển có thể nhanh chóng triệu hồi đại xà từ trong bóng của họ. Megumi đã sử dụng đại xà để bồi hóa những chú linh lớn, suýt chút nữa đã lấy mạng Nobara. Đại xà đã tấn công chú linh bằng cách ngậm chặt lấy nó. Trong trận chiến với Sukuna ở đầu truyện, Megumi đã tận dụng lợi thế từ khả năng triệu hồi nhanh của đại xà. Nó đóng vai trò như một đòn tấn công bất ngờ vô cùng hiệu quả, tóm gọn Sukuna vào trong miệng và giữ chặt hắn bất động ở trên không trung. Tuy nhiên, Sukuna đã thoát ra ngay sau đó, xé toạc đại xà
và phá hủy hoàn toàn thức thần này, khiến nó không bao giờ có thể được triệu hồi lại một lần nữa. 5. Mãn tượng là một con voi lớn với những biểu tượng màu đen, màu vàng trong anime, trên trán, đỉnh đầu, lưng và đầu gối. Khi được triệu hồi bởi Sukuna sau khi hắn chiếm hữu được cơ thể của Megumi, mãn tượng trông giống với một con voi mo múa hơn là voi hiện đại, sở hữu một cặp ngà dài cong vuốt và hốc mắt chuẩn sâu. Người thi triển dùng hai bàn tay của họ để tạo ra một hình bóng của đầu voi. Mãn tượng sẽ được triệu hồi từ bóng của người dùng, nhưng điều này phải đòi hỏi một khoảng thời gian cũng như là một lượng chú lực lớn. Mãn tượng có khả năng phóng ra một lượng nước lớn từ cơ thể của nó. Nước được bắn ra với thể tích và áp suất đủ lớn để ngập một diện rộng. Megumi đã triệu hồi mãn tượng trên không trung và sử dụng trọng lượng khổng lồ của nó để đè bẹp đối thủ. Sau khi chiếm đoạt cơ thể của Megumi, Sukuna đã sử dụng mãn tượng để phá hủy bộ giáp côn trùng của Yorozu. Khi đối đầu với Gojo, Sukuna đã phô diễn khả năng sử dụng nước của mãn tượng mà không cần hiện thực hóa thức thần. Hắn đã nén nước giữa hai lòng bàn tay và bắn nó ra dưới dạng một chùm tia áp suất cao, giống hệt chiêu xuyên huyết. 6. Thoát thố bằng cách thủ ấn hình bóng thành đầu thỏ. Người sử dụng có thể triệu hồi một bầy thỏ khổng lồ gồm hàng chục con từ bóng của mình. Những con thỏ này là loại thức thần yếu và vô hại, chủ yếu đóng vai trò gây sao nhãng hoặc các hình thức hỗ trợ khác bằng cách sử dụng số lượng áp đảo để phục vụ người triệu hồi. Khác với nhiều thức thần khác trong thập chủng ảnh, thoát thố có thể tiếp tục được tạo ra với số lượng lớn bất kể có bao nhiêu con bị tiêu diệt. Tuy nhiên, luôn có một con thỏ mang biểu tượng giống với phẩm vật tỷ lệ, và nếu con thỏ này bị tiêu diệt, tất cả những con thỏ còn lại cũng sẽ bị tiêu diệt theo. Sukuna đã sử dụng thoát thố theo cách tương tự như Megumi sau khi chiếm lấy cơ thể của cậu, chủ yếu để nghi binh. 7. Viên lọc là một thức thần có hình dạng giống Hu, sở hữu khả năng xuất năng lượng dương từ phản triển thuật thức. Điều này cho phép nó chữa lành cho những người sử dụng cũng như triệt tiêu chú lực của đối thủ. Viên độc đã bị Sukuna khuất phục sau khi hắn chiếm lấy cơ thể của Megumi. Phiên bản viên lọc của Huyền Vương Sukuna có cơ bắp vạm vỡ và sở hữu 4 mắt tương tự như chính hắn. Tay của nó nằm ở gần đỉnh đầu. Phía trên những gạt Hu có những nhánh thanh mảnh. Sukuna đã triệu hồi viên lọc trong tình thế cấp bách để khắc chế một đòn tấn công từ kim loại lỏng được cấu tạo từ thực thức bẩm sinh của Yorozu. Năng lượng dương do viên lọc xuất ra đã trung hòa lượng chú lực bên trong kim loại lỏng của Yorozu và làm tan biến đòn tấn công chỉ trong nháy mắt. Sukuna cũng đã chạm tay vào mũi của viêm lọc để tự chữa lành những vết thương mà hắn đã chịu trước đó trong trận chiến. 8. Oán ngu là một con trâu lớn, cường tráng với cặp sừng cong ngắn, lông trắng quanh miệng và một chiếc đuôi dài. Nó được triệu hồi khi người sử dụng thủ ấn hình bóng mô phỏng đầu trâu. Đây là một thức thần thiên về tấn công mạnh mẽ, chiến đấu bằng cách hút đầu trực diện vào mục tiêu. Oán ngu chỉ có thể lao đi theo một đường thẳng, nhưng quãng đường lao đi càng dài thì đòn tấn công của nó càng trở nên uy lực. Oán ngu đã bị Sukuna khuất phục sau khi hắn chiếm lấy cơ thể của Megumi. Hắn lần đầu triệu hồi trong trận chiến với Yorozu. 9. Hổ tán. Diện mạo thật sự của hổ tán vẫn chưa được hé lộ trong mạch truyện chính. Khả năng chiến đấu độc lập của hổ tán hiện vẫn là một ẩn số, vì nó chưa từng được triệu hồi một cách riêng lẻ trong bất kỳ trận chiến nào. Trong trận chiến với Gojo Satoru, Sukuna đã kết hợp dạ điểu cùng với đại xà, viên lộc và hổ tán để tạo ra khảm hợp thú ngạc thổ. 10. Bát ác kiếm dị giới thần tướng Mahorara được triệu hồi bởi người sử dụng bằng cách sử dụng một câu thần chú với nội dung: với bảo vật này, ta triệu hồi. Trước khi gọi tên thần tướng, thay vì tạo thành một con rối bóng bằng tay để hiện thực hóa thức thần, người dùng chỉ cần đưa hai tay về phía trước, một góc hướng lên trên một chút với nắm đấm khép lại. Bản thân thức thần là một thực thể hình người cao lớn, cơ bắp với 4 cánh nhô ra từ hốc mắt và một phần phụ giống như cái đuôi kéo dài từ phía sau đầu. Lơ lửng ngay phía trên đầu nó là một bánh xe pháp luân, hay còn gọi là vòng bát chánh. Nó được quay khi Mahorara phản ứng với những kích thích mới. Mahorara cũng mặc quần hakama màu đen và thắt lưng màu trắng quanh eo để che phần lớn phần thân dưới. Mahorara sở hữu sức mạnh đủ để nghiền nát bê tông hoặc đánh bay một người xuyên qua nhiều tòa nhà chỉ với một đòn, và tốc độ của nó đủ lớn để làm kinh ngạc những người như Roro Satoru. Vũ khí chính của nó là thối ma kiếm, một lưỡi kiếm gắn ở cẳng tay, được bao phủ bởi năng lượng dương, giúp nó đặc biệt hiệu quả khi chống lại các chú linh. Sức mạnh đáng chú ý nhất của thần tướng là khả năng thích ứng với bất kỳ đòn tấn công nào, được thể hiện thông qua việc vây vòng bắt chánh. Mahorara bắt đầu phân tích một đòn tấn công ngay khi nhận phải lần đầu tiên, với tiến trình của nó được biểu thị bằng số lần bánh xe quay. Sau một khoảng thời gian nhất định, quá trình thích ứng sẽ hoàn tất. Trong thời gian này, nếu Mahorara bị tấn công bởi cùng một đòn tấn công thêm một lần nữa, quá trình sẽ được tăng tốc sau mỗi lần. Ngay cả khi quá trình thích ứng đã hoàn tất, nó vẫn có thể tiếp tục phân tích và phát triển thêm các cách khác để khắc chế. Nếu Mahorara đã khuất phục, người sử dụng có thể gánh chịu quá trình thích ứng thay nó,
Điều này có nghĩa là người dùng có thể đeo bánh xe của Mahorara, nhận và trực tiếp trải nghiệm các đòn tấn công để thức thần có thể thích nghi với chúng mà không gặp rủi ro bị tiêu diệt. Sau khi quá trình hoàn tất, Mahorara có thể được triệu hồi với kết quả thích nghi đã có hiệu lực. Và đó là tất cả nội dung của mình mang đến cho các bạn trong video lần này. Nếu có bất kỳ thông tin nào sai sót, các bạn hãy comment bên dưới nhé. Hẹn gặp lại các bạn ở những video lần sau. Bye bye.